Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã trở lại với Gác Chuyện Nagi, nơi những câu chuyện ngôn tình đưa bạn vào thế giới của yêu, hận và những mưu sâu kế hiểm. Hôm nay, hãy cùng Nagi bước vào một hành trình đầy kịch tính với thứ nữ phủ tướng quân. Một cô gái thứ nữ, bị chèn ép, bị phản bội, tưởng chừng đã mất tất cả vì một viên độc dược và những toan tính tàn nhẫn. Nhưng khi được sống lại, nàng quyết tâm lật ngược số phận, từ tự miếu lạnh lẽo đến hậu cung đầy sóng gió, để trở thành phượng hoàng rực rỡ. Liệu Tô Mạn Nhi có vượt qua những âm mưu hiểm độc của tỷ tỷ Lãnh Vân Phi? Liệu ánh trăng ở tự miếu có dẫn nàng đến tình yêu định mệnh với tân đế? Và những bí mật nào sẽ được hé lộ trong trận chiến giành lại danh dự và hạnh phúc? Hãy cùng Nagi khám phá câu chuyện đầy cảm xúc này và đừng quên nhấn like và subscribe để không bỏ lỡ bất kỳ tập nào. Bây giờ, hãy cùng bắt đầu. Chương 1: Hận thù khởi sinh. Dưới ánh nắng nhạt nhòa của buổi sớm mai, Tô Mạn Nhi đứng lặng trong sân nhỏ của phủ tướng quân, đôi tay khẽ sờ lên gương mặt nhẵn mịn. Mỗi lần chạm vào làn da ấy, lòng nàng lại run lên, như thể vẫn chưa tin được rằng mình đã sống lại một đời. Chỉ mới hôm qua, nàng còn là một kẻ bị vứt bỏ trong ngôi đền hoang lạnh lẽo, dung mạo bị hủy hoại, cơ thể đau đớn vì thứ độc dược mang tên Tức Cơ Hoàn. Nhưng giờ đây, nàng đứng đây, dưới ánh mặt trời, với một cơ hội để viết lại số phận. Kiếp trước, Tô Mạn Nhi từng là thứ nữ của phủ tướng quân, một bông hoa dại bị vùi dập giữa những toan tính quyền quý. Nàng từng tin rằng sự nhu thuận, nhẫn nhịn sẽ giúp mình có một cuộc sống yên bình. Nhưng chính sự ngây thơ ấy đã đẩy nàng vào vực thẳm. Lãnh Vân Phi, tỷ tỷ cùng cha khác mẹ, đã không từ thủ đoạn để cướp đi mọi thứ của nàng. Một viên Tức Cơ Hoàn, một lưỡi kéo sắc lạnh và những lời mỉa mai cay độc đã tước đi khả năng sinh nở, dung mạo và cả tương lai của nàng. Lãnh Vân Phi, với vẻ ngoài yểu điệu và nụ cười giả tạo, đã trở thành nhất phẩm quý phụ, trong khi Tô Mạn Nhi bị giam cầm trong bóng tối, đau đớn đến tận xương tủy. Nàng nhớ rõ từng khoảnh khắc của kiếp trước, nhớ ánh mắt khinh miệt của Lãnh Vân Phi khi ép nàng uống Tức Cơ Hoàn, nhớ tiếng cười lạnh lùng khi lưỡi kéo kề sát gương mặt nàng. Ngươi cho rằng làm vậy có thể nôn ra được sao? Độc dược đã ngấm vào cơ thể ngươi rồi. Đời này, ngươi đừng mơ đến chuyện sinh con. Những lời ấy như lưỡi dao sắc cứa vào tim nàng. Và rồi, khi bị vứt bỏ trong ngôi đền hoang, nàng chỉ còn lại nỗi hận thù cháy bỏng. Nàng đã từng muốn buông xuôi để cơ thể tan biến trong đau đớn, nhưng sự bất cam đã giữ nàng lại. Tại sao kẻ ác như Lãnh Vân Phi được sống rạng rỡ, còn nàng phải chịu đựng khổ đau? Giờ đây, sống lại một đời, Tô Mạn Nhi không còn là cô gái ngây thơ năm ấy. Nàng siết chặt tay, móng tay cắm sâu vào lòng bàn tay, nhưng đôi mắt lại sáng rực ý chí. Lãnh Vân Phi, kiếp này ta sẽ khiến ngươi nếm thử mùi vị của đau khổ. Nàng thì thầm, giọng nói nhẹ như gió thoảng, nhưng chất chứa sự kiên định không thể lay chuyển. Hôm ấy, trong phủ tướng quân, 2 đạo thánh chỉ được ban xuống, làm náo loạn cả kinh thành. Trưởng nữ được hứa gả vào Đông cung, còn thứ nữ sẽ trở thành thê tử của Võ An hầu phủ, làm chủ mẫu cao quý. Nhưng sự thật đằng sau 2 đạo thánh chỉ ấy lại là một màn tranh đấu đầy toan tính. Mộ Dung phu nhân, mẹ của Lãnh Vân Phi, đã dùng mọi thủ đoạn để cướp vị trí trưởng nữ cho con gái mình. Bằng cách giả vờ té ngã, bà ta xin Lãnh Vân Phi trước Tô Mạn Nhi 1 tháng, đẩy Tần Thị, mẹ của Mạn Nhi, vào thế yếu. Tô Mạn Nhi, đáng lẽ là trưởng nữ, lại trở thành thứ nữ, chịu sự khinh miệt và chèn ép từ Mộ Dung phu nhân. Lãnh Vân Phi từ nhỏ đã được nuôi dưỡng như Triệu Phi Yến tái thế. Nàng ta học múa, ăn kiêng khắc nghiệt để giữ vóc dáng mảnh mai, tất cả chỉ để chuẩn bị cho ngày nhập cung. Nhưng tại yến tiệc hiến vũ, Lãnh Vân Phi đã thất bại thảm hại. Điệu múa trên băng mà nàng ta khổ luyện bao năm, dưới ánh mắt của cả triều đình, đã kết thúc trong tiếng băng vỡ vụn và sự bẽ mặt không thể cứu vãn. Con đường vào cung của nàng ta bị cắt đứt, nhưng Lãnh Vân Phi không cam tâm. Nàng ta quay sang đổ lỗi cho Tô Mạn Nhi, cho rằng chính Mạn Nhi đã ngăn cản nàng ta dùng Tức Cơ Hoàn, thứ dược có thể khiến cơ thể nhẹ nhàng hơn, nhưng cũng khiến người uống mất đi khả năng sinh nở. Tô Mạn Nhi nhớ rõ khoảnh khắc ấy, nàng đã khuyên can Lãnh Vân Phi, không phải vì thiện tâm, mà vì nàng biết rõ hậu quả của Tức Cơ Hoàn. Nhưng Lãnh Vân Phi không nghe, và khi thất bại, nàng ta trút mọi cơn giận lên Mạn Nhi. Một viên thuốc, một lưỡi kéo và những lời cay độc đã đẩy Mạn Nhi vào con đường không lối thoát. Nhưng giờ đây, sống lại một lần, Mạn Nhi sẽ không để lịch sử lặp lại. Trong sân nhỏ, Lãnh Vân Phi bước đến, y phục lộng lẫy, gương mặt điểm một nụ cười giả tạo. Thanh Thù, muội thật sự cam tâm từ bỏ hôn sự với Võ An hầu phủ sao? Giọng nàng ta mềm mại, nhưng ánh mắt lại sắc lạnh như lưỡi dao. Tô Mạn Nhi cúi đầu, che giấu nụ cười lạnh lẽo nơi khóe môi. Nàng quỳ xuống, giọng nói thành khẩn, tỷ tỷ, muội tự biết thân phận thấp kém, không xứng với hầu phủ. Muội nguyện nhường hôn sự này cho tỷ, chỉ mong được đến tự miếu tu hành, cầu phúc cho tỷ và mẫu thân. Lời nói của nàng khiến Lãnh Vân Phi ngẩn ra, ánh mắt sáng lên vẻ đắc ý. Nàng ta khẽ ho khan, dáng vẻ yếu ớt như gió thoảng, nhưng trong lòng lại tràn đầy tính toán. Nếu gả vào Võ An hầu phủ, nàng ta vẫn có thể trở thành quý phụ được cả kinh thành ngưỡng mộ. Muội thật sự biết điều. Lãnh Vân Phi mỉm cười, nhưng ánh mắt lại lướt qua Mạn Nhi đầy khinh miệt. Vậy muội cứ an tâm ở tự miếu, cầu phúc cho ta và mẫu thân. Sau này, ta sẽ không quên muội. Tô Mạn Nhi cúi đầu sâu hơn, che giấu sự đắc ý trong lòng. Nàng biết Lãnh Vân Phi sẽ sớm hối hận vì sự kiêu ngạo này. Khi xe ngựa đưa nàng rời khỏi phủ tướng quân, Tô Mạn Nhi nhìn lại bóng dáng Tần Thị, người mẹ hiền lành nhưng yếu đuối.
Mắt Tần Thị đỏ hoe, níu lấy tay nàng, giọng run rẩy, "Mạn Nhi, đều tại nương vô dụng, không thể tranh giành cho con một vị trí tốt hơn." Nàng nắm tay mẹ, mỉm cười an ủi, "Nương, con tự nguyện đến Tự Miếu, đây là chuyện tốt, người đừng lo." Nhưng trong lòng, Tô Mạn Nhi lại đau như cắt. Kiếp trước, Tần Thị đã khóc đến mù mắt vì nàng, cuối cùng chịu kết cục thảm khốc. Lần này, nàng sẽ không để mẹ phải chịu khổ nữa. Nàng siết chặt tay, ánh mắt lóe lên tia sáng lạnh lẽo. "Lãnh Vân Phi, Mộ Dung phu nhân, các ngươi chờ đấy. Ta sẽ khiến các ngươi trả giá cho từng giọt HP mà ta đã mất." Xe ngựa lăn bánh, đưa Tô Mạn Nhi rời xa phủ tướng quân, hướng về Tự Miếu, nơi nàng sẽ bắt đầu kế hoạch thay đổi số phận. Dưới ánh nắng nhạt, bóng dáng nàng nhỏ bé nhưng kiên định, như một bông hoa dại chuẩn bị nở rộ giữa gió lạnh. Xe ngựa lắc lư trên con đường mòn dẫn đến Tự Miếu, tiếng bánh xe nghiến lên đá sỏi hòa cùng tiếng gió lạnh thổi qua rừng trúc. Tô Mạn Nhi ngồi trong khoang xe, đôi tay nắm chặt góc áo, ánh mắt lặng lẽ nhìn qua khe rèm. Bên ngoài, núi non mờ sương, Tự Miếu ẩn hiện giữa những tán cây cổ thụ, như một thế giới tách biệt khỏi trần tục. Nàng biết, đây không chỉ là nơi tu hành, mà còn là bàn cờ để nàng bắt đầu ván cược thay đổi số phận. Bước xuống xe, Tô Mạn Nhi hít một hơi thật sâu. Hơi lạnh của núi rừng thấm vào lồng ngực, nhưng trái tim nàng lại nóng rực như ngọn lửa. Kiếp trước, Tự Miếu là nơi nàng bị giam cầm, nơi nỗi đau và sự bất cam gặm nhấm từng chút HP trong cơ thể. Nhưng kiếp này, nàng đến đây không phải để chịu khổ, mà để tìm lối thoát. Hôn sự với Hách Liên Trinh, lão tướng quân 50 tuổi với sở thích hành hạ nữ nhân, là cơn ác mộng nàng phải tránh bằng mọi giá. Và để làm được điều đó, nàng cần một chỗ dựa vững chắc hơn cả Võ An hầu phủ, Tân đế Huyền Lăng Thiên. Sư thái của Tự Miếu, một lão ni nghiêm khắc với ánh mắt sắc như dao, đứng chờ trước cổng. Bà nhìn Tô Mạn Nhi từ đầu đến chân, giọng trầm thấp, "Cô nương đến đây để cầu phúc, nhưng Tự Miếu không phải nơi dung dưỡng kẻ yếu đuối. Thanh quy giới luật nghiêm ngặt, cô chịu được không?" Tô Mạn Nhi cúi đầu, giọng nhẹ nhàng nhưng kiên định, "Sư thái, Mạn Nhi nguyện tuân theo mọi quy tắc, chỉ mong được yên bình cầu phúc cho gia đình." Sư thái hừ nhẹ, nhưng ánh mắt thoáng chút tán thưởng trước sự nhún nhường của nàng. Cuộc sống ở Tự Miếu khắc khổ hơn Tô Mạn Nhi tưởng. Mỗi sáng, khi ánh bình minh vừa ló dạng, nàng phải dậy quét sân, giặt y phục trong dòng suối lạnh buốt. Buổi chiều, nàng chép kinh Phật dưới ánh đèn dầu, từng nét chữ chậm rãi như để xoa dịu tâm hồn. Nhưng trái với vẻ ngoài nhu thuận, trong lòng nàng luôn tính toán. Nàng quan sát mọi thứ, từ cách các ni cô giao tiếp đến những vị khách bí ẩn thỉnh thoảng ghé qua Tự Miếu. Kiếp trước, nàng đã nghe nói Tân đế từng cải trang đến đây tu hành, che giấu thân phận để cầu phúc cho vương triều. Nếu tính toán đúng, thời điểm ấy sắp đến. Một ngày, khi đang quét sân, Tô Mạn Nhi nghe sư thái nhắc đến việc chuẩn bị dọn dẹp Tự Miếu sạch sẽ hơn thường lệ. Có vị khách quý sắp đến, sư thái nói, giọng đầy ý tứ. Lai lịch không rõ, nhưng thân phận tôn quý, ngay cả ta cũng không được biết. Tô Mạn Nhi cúi đầu, che giấu nụ cười nơi khóe môi. Trong lòng nàng dạo dực, Huyền Lăng Thiên, là ngài sao? Nàng không vội vàng, mà âm thầm lên kế hoạch. Để tiếp cận Tân đế, nàng cần một cơ hội hoàn hảo, một khoảnh khắc khiến nàng nổi bật mà không lộ liễu. Tự Miếu nằm cạnh một ngọn núi, nơi có một hồ băng quanh năm lạnh giá. Mỗi đêm, lớp băng trên hồ dày lên, phản chiếu ánh trăng như một tấm gương bạc. Kiếp trước, Lãnh Vân Phi từng khổ luyện điệu múa trên băng ở đây, nhưng luôn thất bại. Tô Mạn Nhi nhờ uống tức cơ hoàn, lại vô tình luyện thành điệu múa ấy. Nàng quyết định dùng nó làm mồi nhử. Nếu Huyền Lăng Thiên thật sự đến Tự Miếu, nàng sẽ khiến chàng không thể rời mắt khỏi mình. Đêm đầu tiên, Tô Mạn Nhi lặng lẽ rời phòng, mặc một bộ y phục mỏng màu trắng bạc, nhẹ nhàng như ánh trăng. Nàng đứng trên hồ băng, đôi chân trần khẽ lướt, từng bước uyển chuyển như cánh bướm. Điệu múa trên băng không chỉ đòi hỏi kỹ thuật, mà còn cần sự thanh thoát của cơ thể, điều mà tức cơ hoàn đã ban cho nàng. Nàng xoay người, váy áo tung bay, ánh trăng chiếu lên bóng dáng nàng, đẹp như một tiên nữ dáng trần. Nhưng đêm ấy, không ai xuất hiện. Nàng trở về, lòng thoáng thất vọng, nhưng không nản chí. Đêm thứ hai, nàng tiếp tục ra hồ. Lần này, nàng nghe thấy tiếng bước chân nhẹ nhàng từ xa. Tim nàng đập mạnh, nhưng nàng không dừng lại, vẫn say mê trong điệu múa. Bóng dáng cao lớn của một nam nhân dần hiện ra dưới ánh trăng. Huyền Lăng Thiên, cải trang thành một hộ vệ giản dị, đứng lặng bên bờ hồ. Đôi mắt sắc bén của chàng khóa chặt vào nàng, không chút dao động, nhưng Tô Mạn Nhi cảm nhận được một tia ấm áp ẩn sâu trong ánh nhìn ấy. Nàng giả vờ không phát hiện, tiếp tục múa, nhưng cố ý để bước chân khẽ lệch. Một tiếng xoạt vang lên, nàng vấp ngã, thân thể mảnh mai ngã về phía trước. Huyền Lăng Thiên phản xạ nhanh như cát, lao tới đỡ lấy nàng. Khoảnh khắc cơ thể nàng chạm vào lồng ngực rắn chắc của chàng, Tô Mạn Nhi cảm nhận được hơi ấm lạ lùng lan tỏa. Nàng ngẩng đầu, đôi mắt long lanh như ngấn nước, giọng run rẩy, "Đa tạ công tử ra tay tương trợ. Mạn Nhi chỉ vô tình tập múa ở đây, không ngờ lại làm kinh động người." Huyền Lăng Thiên cau mày, giọng trầm thấp, "Cô nương múa trên băng giữa đêm khuya, không sợ lạnh sao?" Nàng cúi đầu, che giấu nụ cười. "Mạn Nhi chỉ muốn tìm chút an yên trong đêm tối. Công tử, xin đừng nói với sư thái, bằng không ta sẽ bị trách phạt." Nàng cố ý để giọng mình run lên, như một con chim nhỏ đang cầu xin sự che chở. Chàng im lặng một lúc, rồi gật đầu, "Ta không phải người lắm lời." Nàng thở phào, cảm ơn rối rít,
Nhưng trước khi rời đi, nàng cố ý làm rơi chiếc khăn tay thêu tên mình xuống bờ hồ. Dưới ánh trăng, chiếc khăn trắng nổi bật trên nền cỏ như một lời mời gọi thầm lặng. Nàng quay lưng bước đi, tim đập thình thịch. Huyền Lăng Thiên, ngài có nhặt nó lên không? Những ngày sau, Tô Mạn Nhi tiếp tục cuộc sống ở tự miếu như không có gì xảy ra. Nàng quét sân, chép kinh, nhưng luôn để ý đến vị hộ vệ bí ẩn. Nàng phát hiện Huyền Lăng Thiên thường đến suối nước nóng sau núi vào ban đêm, chỉ mang theo 2 hộ vệ thân cận. Điều này khiến nàng càng chắc chắn về thân phận của chàng. Một người bình thường, dù là hộ vệ, cũng không thể có khí chất vương giả và sự cẩn trọng như vậy. Một buổi chiều, khi đang giặt y phục bên suối, Tô Mạn Nhi vô tình chạm mặt Huyền Lăng Thiên. Chàng đứng cách đó không xa, ánh mắt lặng lẽ quan sát nàng. Nàng giả vờ giật mình, làm rơi chiếc áo trong tay xuống dòng nước. "Công tử, là người hôm nọ." Nàng đứng dậy, giọng nói mềm mại, đôi má ửng hồng vì lạnh. Huyền Lăng Thiên bước tới, nhặt chiếc áo lên, đưa cho nàng. "Cô nương bất cẩn quá." Nàng cúi đầu, nhận lấy áo, ngón tay khẽ chạm vào tay chàng. Một cảm giác ấm áp lan tỏa, khiến tim nàng khẽ run. "Đa tạ công tử. Chiếc khăn hôm trước, công tử có thấy không? Đó là vật nương ta thêu cho, Mạn Nhi rất trân quý." Nàng cố ý nhắc đến chiếc khăn, ánh mắt thoáng buồn. Huyền Lăng Thiên khựng lại, nhưng lắc đầu. "Chưa từng thấy." Tô Mạn Nhi cúi đầu, che giấu nụ cười. Nàng biết chàng đang nói dối. Khăn tay ấy, nàng đã cố ý thêu chữ Mạn thật nổi bật. Nếu chàng nhặt được, chắc chắn đã biết tên nàng. Nàng không vội, chỉ nhẹ nhàng nói, "Vậy, nếu công tử thấy, xin hãy giữ giúp ta." Huyền Lăng Thiên gật đầu, ánh mắt thoáng chút dịu dàng, nhưng nhanh chóng quay đi, như không muốn để nàng nhìn thấu. Từ đó, Tô Mạn Nhi bắt đầu thân thiết hơn với hộ vệ bí ẩn này. Mỗi đêm, nàng ra hồ băng tập múa và Huyền Lăng Thiên luôn xuất hiện, đứng lặng lẽ ở bờ hồ. Chàng không nói nhiều, chỉ im lặng canh gác, như muốn bảo vệ nàng khỏi những ánh mắt tò mò. Nàng hỏi chàng, "Công tử, tại sao lại giúp ta?" Huyền Lăng Thiên chỉ đáp, "Ta cũng từng cầu phúc cho người thân. Cô nương và ta có lẽ có chung tâm tư." Lời nói của chàng khiến Tô Mạn Nhi bất ngờ. Nàng nhìn vào đôi mắt sâu thẳm của chàng, lần đầu tiên cảm thấy một tia rung động thật sự. Nàng đã lên kế hoạch câu dẫn chàng, nhưng khoảnh khắc này, nàng không chắc liệu trái tim mình đang toan tính hay đã bắt đầu dao động. Nàng mỉm cười, che giấu cảm xúc, "Công tử thật là người tốt." Mạn Nhi cảm tạ. Nhưng trong lòng, nàng biết rõ, con cá đã cắn câu. Chỉ cần kiên nhẫn, nàng sẽ khiến Huyền Lăng Thiên không thể rời xa mình. Tự miếu, dù lạnh lẽo và khắc khổ, giờ đây đã trở thành sân khấu cho kế hoạch của nàng. Dưới ánh trăng, Tô Mạn Nhi tiếp tục múa, từng bước chân nhẹ nhàng như đang viết nên số phận mới. Chương 2, điệu múa dưới ánh trăng. Dưới vầng trăng tròn treo lơ lửng giữa bầu trời, hồ băng sau núi Tự Miếu lấp lánh như một tấm gương bạc. Gió đêm lạnh giá thổi qua, mang theo hơi sương lành lạnh, nhưng Tô Mạn Nhi không hề run rẩy. Nàng đứng trên mặt hồ, đôi chân trần khẽ chạm vào lớp băng mỏng, y phục trắng bạc tung bay theo từng chuyển động. Điệu múa trên băng, thứ mà Lãnh Vân Phi từng khổ luyện nhưng không thành, giờ đây lại trở thành vũ khí bí mật của nàng. Mỗi bước chân, mỗi vòng xoay đều được nàng tính toán tỉ mỉ, không chỉ để khoe sự thanh thoát, mà còn để thu hút ánh mắt của người đàn ông đang ẩn mình trong bóng tối. Tô Mạn Nhi biết Huyền Lăng Thiên sẽ đến. Những đêm trước, nàng đã cố ý xuất hiện tại hồ băng, để lại dấu vết của mình qua những điệu múa và chiếc khăn tay thêu tên. Nàng không vội vàng, bởi nàng hiểu rằng để câu được một con cá lớn như Tân Đế, cần sự kiên nhẫn và tinh tế. Nhưng đêm nay, trái tim nàng lại đập nhanh hơn thường lệ. Không chỉ vì kế hoạch, mà còn vì một cảm giác lạ lùng len lỏi trong lòng, một tia rung động mà nàng không muốn thừa nhận. Nàng xoay người, váy áo phất phơ như cánh hoa sen nở dưới ánh trăng. Đôi tay nàng vươn lên, mềm mại như làn nước, mỗi động tác đều toát lên vẻ đẹp không thể cưỡng lại. Nàng giả vờ say mê trong điệu múa, nhưng đôi mắt lại kín đáo quan sát xung quanh. Từ xa, một bóng dáng cao lớn dần hiện ra. Huyền Lăng Thiên, vẫn trong bộ y phục giản dị của một hộ vệ, đứng lặng bên bờ hồ. Đôi mắt sắc bén của chàng khóa chặt vào nàng, sâu thẳm như muốn nhìn thấu tâm can. Tô Mạn Nhi mỉm cười trong lòng. Chàng đã đến. Nàng cố ý để bước chân khẽ lệch, thân hình mảnh mai lảo đảo như sắp ngã. Một tiếng kêu khẽ thoát ra từ đôi môi nàng, vừa đủ để vang vọng trong không gian tĩnh lặng. Như nàng dự đoán, Huyền Lăng Thiên lập tức lao tới, đôi tay mạnh mẽ đỡ lấy nàng trước khi nàng chạm vào mặt băng lạnh giá. Khoảnh khắc cơ thể nàng chạm vào lồng ngực chàng, Tô Mạn Nhi cảm nhận được hơi ấm lan tỏa, trái ngược hoàn toàn với cái lạnh của đêm núi. Nàng ngẩng đầu, đôi mắt long lanh ánh nước, giọng nói run rẩy, "Đa tạ công tử." Mạn Nhi vô ý, không ngờ lại làm kinh động người. Nàng cố ý để giọng mình nhỏ đi, như một chú chim non lạc lối, khiến người nghe không khỏi sinh lòng thương xót. Huyền Lăng Thiên không buông nàng ngay lập tức, đôi tay chàng vẫn giữ chặt eo nàng, ánh mắt sâu thẳm lướt qua gương mặt nàng. "Cô nương đêm hôm khuya khoắt còn ra đây múa, không sợ nguy hiểm sao?" Giọng chàng trầm thấp, mang theo chút trách cứ, nhưng ẩn sâu trong đó là một tia quan tâm mà chính chàng cũng không nhận ra. Tô Mạn Nhi cúi đầu, đôi má khẽ ửng hồng. Mạn Nhi chỉ muốn tìm chút an ủi trong đêm tối. Ở Tự Miếu này, ngoài việc chép kinh và quét sân, ta không còn gì để nhớ về những ngày tự do. Nàng cố ý để giọng mình lạc đi, như thể đang giấu một nỗi buồn sâu sắc. Nhưng trong lòng, nàng đang cân nhắc từng lời, từng cử chỉ.
Nàng biết Huyền Lăng Thiên không phải người dễ bị lừa, nhưng nàng cũng không phải kẻ vụng về. Chàng buông nàng ra, nhưng ánh mắt vẫn không rời khỏi nàng. Cô nương múa rất đẹp, nhưng băng mỏng dễ vỡ. Lần sau, cẩn thận hơn. Lời nói của chàng ngắn gọn, nhưng Tô Mạn Nhi cảm nhận được sự dịu dàng hiếm hoi. Nàng mỉm cười, khẽ gật đầu. Đa tạ công tử nhắc nhở. Chỉ là nếu sư thái biết ta lén ra đây, e rằng sẽ trách phạt. Công tử, xin giữ bí mật cho Mạn Nhi. Huyền Lăng Thiên hừ nhẹ, nhưng khóe môi khẽ cong lên. Ta không phải kẻ thích xen vào chuyện của người khác. Nàng thở phào, cố ý để tay áo lướt qua tay chàng khi quay người bước đi. Nhưng trước khi rời khỏi, nàng vô tình làm rơi chiếc khăn tay thêu chữ Mạn xuống bờ hồ. Chiếc khăn trắng nổi bật trên nền cỏ, như một lời mời gọi thầm lặng. Nàng không quay lại, nhưng bước chân chậm rãi, như chờ đợi chàng nhặt lên. Trở về phòng, Tô Mạn Nhi ngồi trước bàn, ánh đèn dầu mờ nhạt chiếu lên gương mặt nàng. Nàng sờ lên ngực, nơi trái tim vẫn đập mạnh. Khoảnh khắc ngã vào lòng Huyền Lăng Thiên, nàng đã cố ý, nhưng cảm giác ấm áp từ lồng ngực chàng lại khiến nàng bối rối. Đây chỉ là kế hoạch, Tô Mạn Nhi, ngươi không được phép dao động. Nàng tự nhắc nhở mình, nhưng ánh mắt sâu thẳm của chàng cứ lởn vởn trong tâm trí. Nàng lắc đầu, cố xua đi cảm xúc lạ lùng ấy. Huyền Lăng Thiên, ta sẽ khiến chàng không thể quên ta. Nàng thì thầm, ánh mắt lóe lên tia sáng kiên định. Những ngày sau, Tô Mạn Nhi tiếp tục duy trì vẻ ngoài nhu thuận ở tự miếu. Nàng quét sân, chép kinh, nhưng luôn để ý đến Huyền Lăng Thiên. Chàng không đến tìm nàng, nhưng nàng biết chiếc khăn tay đã nằm trong tay chàng. Một buổi chiều, khi đang giặt y phục bên suối, nàng lại gặp chàng. Huyền Lăng Thiên đứng trên bờ, ánh mắt lặng lẽ quan sát nàng. Nàng giả vờ giật mình, làm rơi chiếc áo xuống nước, rồi vội vàng đứng dậy. Công tử, lại là người. Chàng bước tới, nhặt chiếc áo lên, đưa cho nàng. Cô nương thật bất cẩn. Giọng chàng mang theo chút trêu đùa, nhưng ánh mắt lại dịu dàng hơn lần trước. Tô Mạn Nhi nhận lấy áo, ngón tay cố ý chạm nhẹ vào tay chàng. Mạn Nhi hậu đậu, khiến công tử chê cười rồi. Chiếc khăn hôm trước, công tử có thấy không? Nàng cúi đầu, giọng nói mềm mại, ánh mắt thoáng buồn. Huyền Lăng Thiên khựng lại, ánh mắt lướt qua nàng. Khăn tay, chưa từng thấy. Nhưng giọng chàng thoáng chút do dự, và Tô Mạn Nhi biết chàng đang nói dối. Nàng mỉm cười trong lòng, nhưng ngoài mặt lại tỏ ra thất vọng. Vậy sao? Đó là vật nương ta thêu, Mạn Nhi rất trân quý. Nếu công tử thấy, xin hãy giữ giúp ta. Chàng gật đầu, không nói gì thêm, nhưng ánh mắt lại dừng trên nàng lâu hơn thường lệ. Tô Mạn Nhi biết mồi câu của nàng đã bắt đầu có tác dụng. Nàng không vội, chỉ nhẹ nhàng nói, công tử thường đến suối này sao? Mạn Nhi hay giặt y phục ở đây, nếu gặp lại, xin hãy chỉ bảo ta thêm. Lời nói của nàng vừa ngây thơ, vừa mang chút ý tứ, khiến Huyền Lăng Thiên khẽ cau mày, nhưng không từ chối. Từ đó, những cuộc gặp gỡ giữa họ trở nên thường xuyên hơn. Mỗi đêm, Tô Mạn Nhi ra hồ băng tập múa, và Huyền Lăng Thiên luôn xuất hiện, đứng lặng lẽ ở bờ hồ. Chàng không nói nhiều, chỉ im lặng quan sát, nhưng ánh mắt chàng luôn khiến trái tim nàng khẽ rung. Một đêm, khi nàng kết thúc điệu múa, chàng bất ngờ lên tiếng, cô nương múa trên băng, không sợ lạnh sao? Nàng quay lại, mỉm cười, đôi mắt sáng như ánh trăng. Lạnh thì đã có ánh trăng sưởi ấm. Công tử, người có thấy ánh trăng đêm nay đẹp không? Lời nói của nàng nhẹ nhàng, nhưng mang theo chút ý tứ quyến rũ. Huyền Lăng Thiên nhìn nàng, ánh mắt sâu thẳm, như muốn nói điều gì, nhưng cuối cùng chỉ gật đầu. Rất đẹp. Khoảnh khắc ấy, Tô Mạn Nhi cảm nhận được một tia rung động thật sự. Nàng đã lên kế hoạch để thu hút chàng, nhưng ánh mắt của Huyền Lăng Thiên lại khiến nàng tự hỏi, liệu ta đang quyến rũ chàng, hay chính ta đang bị chàng cuốn hút? Nàng lắc đầu, cố xua đi ý nghĩ ấy. Nàng không thể để cảm xúc lấn át lý trí. Nhưng khi trở về phòng, nàng không thể ngăn mình nhớ đến hơi ấm từ lồng ngực chàng và ánh mắt sâu thẳm như muốn nuốt chửng tâm hồn nàng. Dưới ánh trăng, hồ băng vẫn lấp lánh, như chứng nhân cho những toan tính và rung động đang đan xen trong lòng Tô Mạn Nhi. Nàng biết, ván cờ này chỉ vừa bắt đầu và nàng sẽ không để mình thua. Tự miếu chìm trong không khí tĩnh lặng của buổi sớm mai, ánh nắng xuyên qua những tán trúc, rải những mảng sáng lấp lánh lên sân đá. Tô Mạn Nhi quỳ trước bàn kinh, tay cầm bút lông, chậm rãi chép từng nét chữ. Mỗi nét bút như một nhát dao khắc sâu quyết tâm trong lòng nàng. Ở nơi thanh tịnh này, nàng không chỉ cầu phúc mà còn âm thầm dệt nên một tấm lưới để thay đổi số phận. Nhưng nàng biết, lưới càng tinh xảo, nguy hiểm càng rình rập. Và hôm nay, nguy hiểm ấy đã đến, mang theo gương mặt quen thuộc mà nàng căm hận nhất, Lãnh Vân Phi. Tiếng xe ngựa dừng lại trước cổng tự miếu khiến các ni cô xôn xao. Tô Mạn Nhi đặt bút xuống, ánh mắt thoáng cảnh giác. Nàng đứng dậy, sửa lại y phục giản dị, bước ra sân. Dưới ánh nắng, Lãnh Vân Phi xuất hiện, y phục lộng lẫy như hoa mẫu đơn, gương mặt điểm nụ cười kiêu ngạo. Bên cạnh nàng ta là vài tỷ nữ và hộ vệ, khí thế áp đảo như muốn nuốt chửng cả tự miếu. Thanh Thù, muội sống ở đây thoải mái quá nhỉ? Lãnh Vân Phi cất giọng, mềm mại nhưng sắc lạnh như lưỡi dao ẩn trong lụa. Tô Mạn Nhi cúi đầu, che giấu tia sáng lạnh lẽo trong mắt. Tỷ, Mạn Nhi chỉ ở đây cầu phúc cho tỷ và mẫu thân. Tự miếu thanh tịnh, muội không dám mơ đến sự thoải mái. Giọng nàng nhẹ nhàng, nhưng mỗi lời đều được cân nhắc kỹ lưỡng. Nàng biết Lãnh Vân Phi không đến đây chỉ để thăm hỏi.
chắc chắn có kẻ đã báo cho nàng ta về những ngày tháng quá tốt đẹp của nàng ở Tự Miếu, và có lẽ cả chuyện nàng luyện thành điệu múa trên băng, thứ mà Lãnh Vân Phi từng khao khát nhưng không bao giờ đạt được. Lãnh Vân Phi bước tới gần, ánh mắt lướt qua Tô Mạn Nhi từ đầu đến chân, như muốn tìm ra một kẽ hở. Cầu phúc. Nàng ta cười khẩy, giọng điệu đầy mỉa mai. Ta nghe nói muội không chỉ cầu phúc mà còn lén lút tập múa trên băng, quyến rũ cả hộ vệ. Thanh Thù, muội thật sự không cam chịu cô đơn đến thế sao? Lời nói của nàng ta như mũi tên độc, khiến các ni cô xung quanh khẽ thì thầm, ánh mắt nhìn Tô Mạn Nhi đầy nghi ngờ. Tô Mạn Nhi siết chặt tay dưới ống áo, nhưng gương mặt vẫn giữ vẻ nhu thuận. Tỷ tỷ hiểu lầm rồi, Mạn Nhi chỉ muốn tìm chút an ủi trong đêm tối. Nếu có gì sai trái, xin tỷ chỉ bảo. Nàng cúi đầu sâu hơn, nhưng trong lòng lại cười lạnh. Lãnh Vân Phi, ngươi nghĩ rằng ta vẫn là cô gái yếu đuối kiếp trước sao? Nàng đã sớm đoán được, Lãnh Vân Phi hẳn đã cài tai mắt ở Tự Miếu, và mọi hành động của nàng đều bị theo dõi. Lãnh Vân Phi hừ lạnh, ánh mắt tối sầm lại. Chỉ bảo, ngươi không xứng. Nàng ta phất tay, ra hiệu cho tỷ nữ. Người đâu, đưa nàng ta vào phòng củi. Một thứ nữ như ngươi, dám mơ mộng vượt mặt ta, thật không biết tự lượng sức. Hai tỷ nữ lực lưỡng lập tức tiến tới, nắm lấy cánh tay Tô Mạn Nhi, kéo nàng về phía căn phòng củi tối tăm ở góc Tự Miếu. Các ni cô xung quanh không dám can thiệp, chỉ lặng lẽ tránh đi. Bên trong phòng củi, không gian ẩm thấp và lạnh lẽo, ánh sáng le lói từ khe cửa sổ chiếu lên gương mặt Tô Mạn Nhi. Nàng bị đẩy ngã xuống đất, nhưng ánh mắt vẫn kiên định. Lãnh Vân Phi bước vào, đứng trước nàng, ánh mắt tràn đầy căm hận. Ngươi nghĩ rằng ở Tự Miếu, ngươi có thể thoát khỏi tay ta? Điệu múa trên băng ấy, đáng lẽ là của ta. Ngươi, một thứ nữ ti tiện, dựa vào đâu mà dám luyện thành? Nàng ta giơ tay, định tát vào mặt Tô Mạn Nhi, nhưng bàn tay dừng lại giữa không trung, như thể đang kìm nén cơn giận. Tô Mạn Nhi quỳ dưới đất, giọng run rẩy nhưng đầy thành khẩn, "Tỷ tỷ, Mạn Nhi chưa từng có ý vượt mặt tỷ. Điệu múa ấy, muội chỉ vô tình luyện được. Nếu tỷ muốn, muội nguyện dạy lại cho tỷ." Nàng biết, những lời này chỉ càng chọc giận Lãnh Vân Phi, nhưng nàng cần thời gian. Nàng đã tính toán, Huyền Lăng Thiên thường đến Tự Miếu vào giờ này, và nếu nàng không nhầm, chàng sẽ sớm xuất hiện. Quả nhiên, Lãnh Vân Phi bị lời nói của nàng chọc tức. "Dạy ta? Ngươi xứng sao?" Nàng ta quay sang tỷ nữ, giọng lạnh lùng, "Nhốt nàng ta ở đây, không cho phép ra ngoài. Ta muốn nàng biết, thứ nữ như nàng chỉ xứng sống trong bóng tối." Tỷ nữ gật đầu, khóa cửa phòng củi lại, để lại Tô Mạn Nhi trong không gian ngột ngạt, nhưng nàng không hoảng sợ. Nàng ngồi lặng lẽ, đôi tay khẽ sờ lên chiếc châm cài tóc, vật duy nhất mẹ nàng, Tần Thị, để lại cho nàng. "Lãnh Vân Phi, ngươi sẽ sớm hối hận." Nàng thì thầm, ánh mắt lóe lên tia sáng lạnh lẽo. Bên ngoài, tiếng bước chân dồn dập vang lên, kèm theo giọng nói hoảng hốt của một ni cô, "Sư thái, có khách quý đến." Tô Mạn Nhi mỉm cười trong bóng tối. Đúng lúc lắm. Nàng đứng dậy, sửa lại y phục, sẵn sàng cho bước ngoặt sắp tới. Cánh cửa phòng của đột nhiên bật mở. Một công công mặc y phục đỏ thắm bước vào, giọng the thé vang lên, "Bệ hạ giá đáo." Tô Mạn Nhi giả vờ hoảng loạn, quỳ xuống đất, nhưng ánh mắt nàng kín đáo quan sát. Từ đám đông, Huyền Lăng Thiên bước ra, một thân hoàng bào rực rỡ, khí thế uy nghiêm khiến cả Tự Miếu chìm trong tĩnh lặng. Đôi mắt chàng lướt qua căn phòng, dừng lại trên người Tô Mạn Nhi, thoáng chút lạnh lẽo khi nhìn thấy tình cảnh của nàng. Lãnh Vân Phi đứng bên ngoài, sắc mặt trắng bệch. Nàng ta vội vàng quỳ xuống, giọng run rẩy, "Thần nữ thăm kiến bệ hạ." Nhưng ánh mắt Huyền Lăng Thiên không hề nhìn nàng ta, mà chỉ tập trung vào Tô Mạn Nhi. Chàng bước tới, vươn tay đỡ nàng dậy, giọng trầm thấp, "Cô nương, ngươi không sao chứ?" Tô Mạn Nhi cúi đầu, đôi mắt ngấn nước, giọng nói yếu ớt, "Đa tạ bệ hạ quan tâm. Thần nữ chỉ vô tình làm phật ý tỷ tỷ, nên mới bị nhốt ở đây." Nàng cố ý để giọng mình lạc đi, như một đóa hoa bị vùi dập, khiến người nghe không khỏi sinh lòng thương xót. Nhưng trong lòng, nàng đang cười thầm, "Lãnh Vân Phi, ngươi tự đào hố chôn mình rồi." Huyền Lăng Thiên quay sang Lãnh Vân Phi, ánh mắt lạnh như băng. "Nhốt người trong phòng củi, đây là cách phủ tướng quân dạy dỗ con gái sao?" Lãnh Vân Phi run rẩy, muốn biện minh, nhưng dưới khí thế của chàng, nàng ta chỉ biết cúi đầu im lặng. Công công bên cạnh chàng bước lên, giọng vang vọng, "Phụng Thiên thừa vận, hoàng đế chiếu viết, Tô Mạn Nhi, nữ nhi phủ tướng quân, phẩm đức vẹn toàn, tài hoa xuất chúng, nay sắc phong làm chiêu nghi, nhập cung ngay tức khắc." Lời vừa dứt, cả Tự Miếu như nín thở. Tô Mạn Nhi quỳ xuống, giọng run rẩy nhưng đầy cảm kích, "Thần nữ tạ chủ long ân." Nàng ngẩng đầu, ánh mắt thoáng chạm vào Huyền Lăng Thiên. Trong đôi mắt sâu thẳm của chàng, nàng thấy một tia ấm áp, nhưng cũng có chút gì đó khó đoán. Nàng biết, đây không chỉ là ân sủng, mà còn là thử thách. Lãnh Vân Phi vẫn quỳ bên cạnh, sắc mặt tái nhợt như tờ giấy. Đôi mắt nàng ta đỏ ngầu, tràn đầy đố kỵ và không cam tâm. Nàng ta muốn mở miệng, nhưng Mộ Dung phu nhân vừa xuất hiện từ phía sau, đã kịp kéo nàng ta lại, ánh mắt ra hiệu im lặng. Tô Mạn Nhi mỉm cười thầm, "Ngươi muốn tố cáo ta tư thông với hộ vệ. Đáng tiếc, không có chứng cứ, ngươi chỉ tự chuốc lấy nhục nhã." Huyền Lăng Thiên phất tay, ra hiệu cho công công dẫn đoàn người rời đi. Trước khi bước lên kiệu, chàng quay lại nhìn Tô Mạn Nhi, giọng trầm thấp, "Chiêu nghi, theo trẫm về cung." Nàng gật đầu, bước theo,
nhưng ánh mắt lướt qua Lãnh Vân Phi, mang theo một tia khiêu khích. "Tỷ tỷ, trò chơi này, ngươi đã thua rồi." Khi kiệu của Huyền Lăng Thiên rời khỏi tự miếu, Tô Mạn Nhi ngồi trong xe ngựa, lòng dâng lên một cảm giác hả hê xen lẫn hồi hộp. Nàng đã thoát khỏi cái bẫy của Lãnh Vân Phi, nhưng con đường phía trước, hậu cung đầy rẫy mưu mô, sẽ còn hiểm nguy hơn gấp bội. Nàng sờ lên chiếc châm cài tóc, nhớ đến lời mẹ từng nói, "Mạn Nhi, dù ở đâu, con cũng phải giữ trái tim kiên định." Nàng mỉm cười, ánh mắt sáng rực, "Nương, con sẽ không để người thất vọng." Lãnh Vân Phi, Mộ Dung phu nhân, các ngươi chờ đấy. Trận chiến này chỉ vừa bắt đầu. Chương 3, nhập cung làm phi. Chiêu Hoa Điện, nơi Tô Mạn Nhi được an bài sau khi nhập cung, rực rỡ ánh vàng từ những ngọn đèn lồng treo cao. Những tấm rèm lụa mỏng manh lay động trong gió, như che giấu những bí mật của hậu cung. Tô Mạn Nhi ngồi trước gương đồng, tay nhẹ nhàng vuốt mái tóc đen dài, ánh mắt sâu thẳm như hồ nước. Nàng đã bước vào cung, trở thành Chiêu Nghi, một vị trí khiến bao ánh mắt ganh ghét hướng về nàng. Nhưng nàng biết, hậu cung không phải chốn an lành. Mỗi bước đi, mỗi lời nói đều có thể trở thành lưỡi dao vô hình. Ngày đầu nhập cung, Tô Mạn Nhi đã cảm nhận được sự lạnh lùng từ các phi tần khác. Bạch Linh Nhi, Lương Phi trẻ tuổi, luôn nhìn nàng với ánh mắt vừa tò mò vừa đề phòng. Các cung nữ thì thầm sau lưng, bàn tán về một thứ nữ phủ tướng quân bỗng chốc được sắc phong làm Chiêu Nghi, đứng đầu cửu tần. Nhưng điều khiến Tô Mạn Nhi lo lắng nhất không phải là những ánh mắt ganh ghét, mà là bí mật nàng mang trong cơ thể, viên tức cơ hoàn mà Lãnh Vân Phi ép nàng uống kiếp trước. Thứ dược ấy, dù giúp nàng luyện thành điệu múa trên băng, lại khiến cơ thể nàng khó mang thai. Nếu bí mật này lộ ra, nàng sẽ trở thành trò cười của cả hậu cung và có thể mất đi ân sủng của Huyền Lăng Thiên. Nàng sờ lên bụng, lòng thoáng trùng xuống. Nếu không thể mang long thai, ta sẽ giữ được vị trí này bao lâu? Nhưng nàng nhanh chóng lắc đầu, xua đi nỗi lo. Tô Mạn Nhi không phải kẻ dễ dàng buông xuôi. Nàng đã vượt qua bóng tối của kiếp trước, và giờ đây, nàng sẽ dùng trí tuệ để bảo vệ chính mình. Đêm ấy, Huyền Lăng Thiên đến Chiêu Hoa Điện. Chàng bước vào, hoàng bào rực rỡ, khí thế uy nghiêm nhưng ánh mắt lại mang chút dịu dàng khi nhìn nàng. Tô Mạn Nhi đứng dậy, khẽ cúi người, thần thiếp tham kiến bệ hạ. Huyền Lăng Thiên phất tay, ra hiệu cho cung nữ lui ra, rồi bước tới gần nàng. Chiêu Nghi, trẫm nghe nói nàng chưa quen với cung cấm, có gì khó khăn, cứ nói với trẫm. Giọng chàng trầm ấm, khiến trái tim Tô Mạn Nhi khẽ rung. Nàng mỉm cười, đôi mắt long lanh, đa tạ bệ hạ quan tâm. Thần thiếp chỉ là chưa quen với sự tĩnh lặng của hậu cung. Ở tự miếu, dù khắc khổ, nhưng thần thiếp có thể múa dưới ánh trăng để tìm chút an ủi. Nàng cố ý nhắc đến điệu múa, muốn gợi lại ký ức của chàng về đêm định mệnh bên hồ băng. Huyền Lăng Thiên khẽ nhướng mày, ánh mắt thoáng ý cười. Điệu múa ấy, trẫm vẫn còn nhớ. Chàng bước tới gần hơn, ngón tay khẽ lướt qua mái tóc nàng. Nàng múa đẹp như ánh trăng, nhưng hậu cung không phải tự miếu, nàng phải cẩn thận. Lời nói của chàng mang theo chút cảnh báo, nhưng giọng điệu lại khiến nàng cảm nhận được sự quan tâm sâu sắc. Tô Mạn Nhi cúi đầu, che giấu nụ cười. Thần thiếp sẽ ghi nhớ lời bệ hạ. Nàng ngẩng lên, ánh mắt chạm vào mắt chàng, như muốn nói điều gì. Khoảnh khắc ấy, nàng cảm thấy trái tim mình đập nhanh hơn. Nàng biết mình đang lợi dụng sự sủng ái của chàng, nhưng sự ấm áp từ Huyền Lăng Thiên lại khiến nàng dao động. Đây chỉ là kế hoạch, Tô Mạn Nhi, đừng để trái tim lấn át lý trí, nàng tự nhắc nhở. Nhưng những khoảnh khắc thân mật ấy không thể che giấu được ánh mắt dò xét của hậu cung. Lục Y, nha hoàn thân cận mà Tô Mạn Nhi mang theo từ phủ tướng quân, bắt đầu hành động kỳ lạ. Nàng ta thường rời Chiêu Hoa Điện vào ban đêm, viện cớ đi lấy điểm tâm hoặc dược liệu, nhưng ánh mắt lén lút khiến Tô Mạn Nhi sinh nghi. Một ngày, khi Lục Y trở về với một khay bánh ngọt, Tô Mạn Nhi cố ý hỏi, "Lục Y, gần đây ngươi hay ra ngoài, có chuyện gì mà không nói với bổn cung?" Lục Y giật mình, vội quỳ xuống, "Nương nương, nô tỳ chỉ đi lấy bánh ngọt theo ý người, không có chuyện gì khác." Nhưng đôi tay nàng ta run rẩy, ánh mắt né tránh, khiến Tô Mạn Nhi càng chắc chắn. Nàng mỉm cười, giọng nhẹ nhàng, "Ngươi là người thân cận nhất của bổn cung, nếu có gì khó nói, cứ nói với ta, bổn cung sẽ không trách." Lục Y cúi đầu, nhưng không đáp, chỉ lặng lẽ lui ra. Tô Mạn Nhi nhìn theo bóng lưng Lục Y, lòng lạnh dần. Nàng nhớ kiếp trước, chính Lục Y đã phản bội nàng, mật báo mọi hành động cho Lãnh Vân Phi, đổi lấy một khoản tiền để về quê. "Lục Y, ngươi nghĩ rằng ta vẫn ngây thơ như trước sao?" Nàng quyết định sẽ xử lý Lục Y, nhưng không phải bây giờ. Nàng cần thời gian để tìm ra kẻ đứng sau nàng ta. Trong hậu cung, áp lực ngày càng tăng. Bạch Linh Nhi, Lương Phi bắt đầu thân thiết với Lãnh Vân Phi, giờ đã là một phu nhân của Võ An hầu phủ. Tin đồn về việc Tô Mạn Nhi không thể mang thai bắt đầu lan truyền, như ngọn gió độc thổi qua từng cung điện. Một ngày, khi nàng đang thêu hoa trong Chiêu Hoa Điện, một cung nữ chạy vào, hoảng hốt báo, "Nương nương, thái hậu triệu người đến Cảnh Đức cung." Tô Mạn Nhi đặt khung thêu xuống, lòng thoáng trùng. Nàng biết thái hậu Từ An không phải người dễ đối phó. Nếu bà triệu kiến nàng, chắc chắn liên quan đến tin đồn kia. Nàng sửa lại y phục, bước ra khỏi Chiêu Hoa Điện, ánh mắt kiên định. Dù hậu cung có bao nhiêu sóng gió, ta cũng sẽ không để mình gục ngã. Tại Cảnh Đức cung, thái hậu Từ An ngồi trên ghế cao, ánh mắt sắc bén lướt qua Tô Mạn Nhi. "Chiêu Nghi, ngươi nhập cung đã mấy tháng, được bệ hạ sủng hạnh không ít, nhưng bụng ngươi vẫn không có động tĩnh."
lời đồn trong cung, lẽ nào là sự thật? Giọng bà trầm thấp, mang theo áp lực vô hình. Tô Mạn Nhi quỳ xuống, giọng nhẹ nhàng nhưng kiên định, thưa Thái hậu, thần thiếp chưa từng nghe thái y nói cơ thể có bệnh. Thần thiếp chỉ cần thời gian, nhất định sẽ mang long thai cho hoàng thất. Nàng cúi đầu, che giấu tia sáng trong mắt. Nàng biết Thái hậu đang thử nàng, và Lãnh Vân Phi chắc chắn đứng sau tin đồn này. Thái hậu hừ nhẹ, phất tay gọi từ thái y vào. Nếu Trương Nghi nói vậy, để thái y kiểm tra cho ngươi. Tô Mạn Nhi mỉm cười, nhưng lòng lạnh như băng. Nàng biết cơ thể mình yếu nhược vì tức cơ hoàn, nhưng nàng không thể để bí mật này lộ ra. Khi từ thái y bắt mạch, nàng kín đáo quan sát sắc mặt ông. Ban đầu, ông nhíu mày, nhưng sau đó, ánh mắt dần thả lỏng. Hồi bẩm Thái hậu, Trương Nghi nương nương cơ thể thiên hàn, nhưng không phải không thể mang thai. Nếu dùng thuốc điều dưỡng, nhất định sẽ có tin vui. Tô Mạn Nhi thở phào trong lòng, nhưng vẫn giữ vẻ mặt nhu thuận. Đa tạ Thái hậu quan tâm, thần thiếp sẽ cẩn thận điều dưỡng. Thái hậu gật đầu, ánh mắt dịu đi, nhưng vẫn dặn, ngươi là Trương Nghi, gánh vác trọng trách khai chi tán nghiệp, đừng để hoàng thất thất vọng. Rời khỏi cảnh đức cung, Tô Mạn Nhi trở về Chiêu Hoa điện, lòng vẫn nặng trĩu. Nàng gọi Lục Y đến, đưa cho nàng ta một chiếc khóa đồng tâm, vật mà nàng cố ý chuẩn bị. Lục Y, ngươi giữ vật này cho ta, đây là kỳ vật của nương ta, bổn cung rất trân quý. Lục Y nhận lấy, ánh mắt thoáng chút lúng túng, nhưng vẫn gật đầu. Tô Mạn Nhi mỉm cười, nhưng trong lòng đã có tính toán. Lục Y, ngươi sẽ tự lộ ra chân tướng thôi. Đêm ấy, Huyền Lăng Thiên lại đến Chiêu Hoa điện. Chàng ngồi bên nàng, ánh mắt chăm chú nhìn khung thêu nàng để lại. Nàng thêu hoa phượng, trẫm thấy rất giống nàng, rực rỡ nhưng mạnh mẽ. Tô Mạn Nhi mỉm cười, nhưng người dựa vào lòng chàng. Bệ hạ, thần thiếp chỉ mong được ở bên người, bình an là đủ. Nàng cố ý để giọng mình mềm mại, nhưng khi chạm vào ánh mắt chàng, nàng lại cảm thấy tim mình đập nhanh hơn. Huyền Lăng Thiên nắm tay nàng, ngón tay khẽ siết chặt. Hậu cung không đơn giản, nhưng trẫm sẽ bảo vệ nàng. Lời nói của chàng như ngọn gió ấm, khiến Tô Mạn Nhi thoáng dao động. Nàng biết mình đang lợi dụng chàng, nhưng sự chân thành trong mắt chàng khiến nàng tự hỏi, liệu ta có thể thật lòng yêu người này không? Nàng nhẹ nhàng ngả vào lòng chàng, cảm nhận hơi ấm từ lồng ngực. Bệ hạ, thần thiếp chỉ mong được ở bên người, dù hậu cung có bao sóng gió. Huyền Lăng Thiên cười khẽ, ôm nàng chặt hơn. Khoảnh khắc ấy, Tô Mạn Nhi biết, nàng không chỉ đang xây dựng một kế hoạch, mà còn đang xây dựng một sợi dây tình cảm, một sợi dây mà nàng không chắc mình có thể cắt đứt. Hậu cung, dưới vẻ ngoài lộng lẫy của những cung điện vàng son, luôn ẩn chứa những cơn gió độc. Tin đồn về việc Tô Mạn Nhi không thể mang thai, dù đã được từ thái y bác bỏ trước mặt thái hậu, vẫn âm thầm lan truyền như ngọn lửa ngầm. Những lời thì thầm sau những tấm rèm lụa, những ánh mắt dò xét từ các phi tần, tất cả như những mũi dao vô hình chĩa vào Tô Mạn Nhi. Nàng ngồi trong Chiêu Hoa điện, tay cầm khung thêu, nhưng ánh mắt sắc lạnh như băng. Nàng biết, đằng sau những lời đồn ấy, bóng dáng của Lãnh Vân Phi đang lẩn khuất. Tô Mạn Nhi không ngạc nhiên khi phát hiện Lục Y, nha hoàn thân cận, chính là tai mắt của Lãnh Vân Phi. Chiếc khóa đồng tâm nàng giao cho Lục Y trước đó đã biến mất, và sáng nay, một cung nữ vô tình để lộ rằng đã thấy Lục Y lén lút gặp người của Võ An hầu phủ. Tô Mạn Nhi mỉm cười lạnh lẽo, ngón tay khẽ gõ lên bàn. Lãnh Vân Phi, ngươi thật sự không từ thủ đoạn, nhưng nàng không vội hành động. Để lật ngược tình thế, nàng cần một kế hoạch hoàn hảo, và cơ hội ấy đã đến nhanh hơn nàng nghĩ. Một buổi chiều, khi Tô Mạn Nhi đang dạo bước trong Ngự Hoa viên, Bạch Linh Nhi, Lương Phi bất ngờ xuất hiện, dẫn theo vài cung nữ với vẻ mặt đầy ý tứ. Bạch Linh Nhi, dù trẻ tuổi và xinh đẹp, lại mang tính cách kiêu ngạo và dễ bị kích động. Nàng ta mỉm cười, giọng nói ngọt ngào nhưng sắc bén, "Trương Nghi tỷ tỷ, nghe nói tỷ gần đây hay gặp riêng một thị vệ ở tự miếu. Chuyện này e rằng không hợp lễ nghi hậu cung, phải không?" Tô Mạn Nhi khựng lại, nhưng gương mặt vẫn giữ vẻ bình tĩnh. Nàng biết đây là mưu kế của Lãnh Vân Phi, và Bạch Linh Nhi chỉ là con cờ được nàng ta lợi dụng. Nàng cúi đầu, giọng nhẹ nhàng, "Lương Phi muội muội, lời đồn trong cung không thể tin hết. Nếu muội nghe được gì, cứ nói rõ, bổn cung sẽ giải thích." Nàng cố ý tỏ ra yếu thế, nhưng ánh mắt lướt qua Bạch Linh Nhi như muốn nhìn thấu tâm can nàng ta. Bạch Linh Nhi cười khẩy, phất tay ra hiệu. Một cung nữ bước tới, cầm theo một chiếc khăn tay thêu chữ Mạn, chính là chiếc khăn Tô Mạn Nhi cố ý làm rơi ở tự miếu. "Trương Nghi nương nương, chiếc khăn này được tìm thấy trong tay một thị vệ. Hắn khai rằng từng gặp riêng nương nương ở Hồ Băng. Chuyện này, Thái hậu cần biết, đúng không?" Bạch Linh Nhi nhướng mày, ánh mắt tràn đầy đắc ý. Tô Mạn Nhi nhìn chiếc khăn, lòng thoáng lạnh. "Lãnh Vân Phi, ngươi thật sự tỉ mỉ." Nhưng nàng không hoảng loạn. Nàng đã dự đoán được Lãnh Vân Phi sẽ lợi dụng chiếc khăn để vu khống nàng tư thông với thị vệ, nhưng nàng cũng đã chuẩn bị sẵn cách đối phó. Nàng mỉm cười, giọng run rẩy như đang hoảng sợ, "Muội muội, chiếc khăn này đúng là của bổn cung, nhưng nó đã bị mất ở tự miếu từ lâu. Nếu có thị vệ nhặt được, e rằng là hiểu lầm." Bạch Linh Nhi hừ nhẹ, không buông tha. "Hiểu lầm? Vậy để Thái hậu phán xét." Nàng ta quay người, dẫn đoàn người thẳng đến cảnh Đức cung, như muốn đẩy Tô Mạn Nhi vào chỗ không thể chống đỡ. Tô Mạn Nhi đi theo, gương mặt nhu thuận, nhưng trong lòng đã tính toán từng bước. "Lãnh Vân Phi, ngươi muốn dùng Bạch Linh Nhi để hãm hại ta. Đáng tiếc, ngươi đã chọn sai con cờ." Tại cảnh Đức cung,
Thái hậu Từ An ngồi trên ghế cao, ánh mắt sắc bén như dao. Bạch Linh Nhi quỳ xuống, trình bày câu chuyện với vẻ mặt đầy chính trực. Thưa Thái hậu, thần thiếp phát hiện Chiêu Nghi tư thông với thị vệ ở tự miếu, còn để lại khăn tay làm bằng chứng. Thần thiếp không dám giấu, xin Thái hậu minh xét. Nàng ta đưa chiếc khăn lên, ánh mắt lướt qua Tô Mạn Nhi đầy khiêu khích. Tô Mạn Nhi quỳ xuống, giọng nói yếu ớt, thưa Thái hậu, thần thiếp không dám tư thông với bất kỳ ai. Chiếc khăn này, thần thiếp làm mất ở tự miếu khi luyện múa trên băng. Nếu có thị vệ nhặt được, thần thiếp hoàn toàn không hay biết. Nàng cúi đầu, đôi mắt ngấn nước, nhưng trong lòng lại bình tĩnh như mặt hồ. Nàng đã cố ý làm rơi chiếc khăn để thu hút Huyền Lăng Thiên, nhưng nàng cũng biết, chỉ cần chàng lên tiếng, mọi cáo buộc sẽ tan biến. Thái hậu nhíu mày, ánh mắt lướt qua chiếc khăn. Nếu là thật, đây là trọng tội. Gọi thị vệ kia đến. Một thị vệ trẻ tuổi, dáng vẻ lúng túng, được dẫn vào. Hắn quỳ xuống, run rẩy khai, bẩm Thái hậu, tiểu nhân chỉ vô tình nhặt được chiếc khăn ở hồ băng. Tiểu nhân không hề gặp riêng Chiêu Nghi nương nương. Bạch Linh Nhi tái mặt, vội nói, ngươi dám nói dối. Chính ngươi đã khai rằng từng gặp Chiêu Nghi. Nhưng thị vệ lắc đầu, giọng kiên định, tiểu nhân không dám nói dối. Chiếc khăn này, tiểu nhân nhặt được, nhưng không hề gặp Chiêu Nghi nương nương. Tô Mạn Nhi mỉm cười thầm. Nàng đã bí mật gặp thị vệ này trước đó, dùng một ít bạc và lời hứa để đảm bảo hắn sẽ đứng về phía nàng. Thái hậu quay sang Tô Mạn Nhi, giọng trầm thấp, Chiêu Nghi, ngươi có gì để nói? Tô Mạn Nhi ngẩng đầu, ánh mắt trong veo, thưa Thái hậu, thần thiếp chỉ luyện múa ở hồ băng để cầu phúc cho hoàng thất. Nếu có ai nhặt được khăn tay, thần thiếp không hay biết. Nhưng thần thiếp dám lấy danh dự thề, chưa từng làm gì trái với lễ nghi. Lúc này, một giọng nói trầm ấm vang lên từ cửa cung, trẫm có thể làm chứng cho Chiêu Nghi. Huyền Lăng Thiên bước vào, hoàng bào rực rỡ, khí thế uy nghiêm khiến cả cảnh đức cung chìm trong tĩnh lặng. Chàng nhìn Tô Mạn Nhi, ánh mắt thoáng chút dịu dàng, rồi quay sang Thái hậu. Mẫu hậu, khi ở tự miếu, trẫm từng thấy Chiêu Nghi luyện múa trên băng. Chiếc khăn này, trẫm cũng thấy nàng làm rơi, nhưng không có bất kỳ hành vi trái lễ nào. Bạch Linh Nhi run rẩy, quỳ sụp xuống, bệ hạ, thần thiếp chỉ nghe lời đồn, không cố ý vu khống. Nhưng ánh mắt Huyền Lăng Thiên lạnh như băng. Lương phi, ngươi dám vu khống tần phi, tội này không nhẹ. Từ nay, ngươi vào lãnh cung, suy nghĩ lại hành vi của mình. Bạch Linh Nhi tái mặt, muốn cầu xin, nhưng cung nhân đã nhanh chóng đưa nàng ta đi. Tô Mạn Nhi cúi đầu, che giấu nụ cười đắc ý. Nàng biết, Lãnh Vân Phi đứng sau Bạch Linh Nhi, và việc Lương phi bị đày vào lãnh cung là đòn giáng mạnh vào nàng ta. Thái hậu nhìn Tô Mạn Nhi, ánh mắt thoáng dịu đi. Chiêu Nghi, ngươi về cung đi. Chuyện này, bổn cung sẽ điều tra rõ. Rời khỏi cảnh đức cung, Tô Mạn Nhi trở về Chiêu Hoa điện, lòng nhẹ nhõm nhưng vẫn cảnh giác. Nàng gọi Lục Y đến, đưa cho nàng ta một chiếc vòng ngọc. Lục Y, ngươi đã theo ta lâu ngày, đây là phần thưởng cho lòng trung thành. Lục Y nhận lấy, ánh mắt lấp lánh tham lam, nhưng không biết rằng Tô Mạn Nhi đã âm thầm sai người theo dõi nàng ta. Lãnh Vân Phi, ngươi mất đi Lương phi, và sớm thôi, Lục Y cũng sẽ phản bội ngươi. Đêm ấy, Huyền Lăng Thiên đến Chiêu Hoa điện, chàng ngồi bên nàng, ánh mắt sâu thẳm. Nàng không sợ sao? Tin đồn hôm nay, nếu trẫm không đến kịp, nàng sẽ ra sao? Tô Mạn Nhi mỉm cười, nhưng người dựa vào lòng chàng. Thần thiếp tin, bệ hạ sẽ bảo vệ thần thiếp. Nàng ngẩng đầu, ánh mắt chạm vào mắt chàng, tim khẽ rung. Lời nói của nàng là thật, nhưng nàng không dám thừa nhận rằng sự tin tưởng ấy không chỉ là toan tính, mà còn là một chút tình cảm đang lớn dần. Huyền Lăng Thiên nắm tay nàng, giọng trầm thấp, hậu cung hiểm ác, nhưng trẫm sẽ không để nàng chịu thiệt. Nàng mỉm cười, tựa vào lòng chàng, cảm nhận hơi ấm lan tỏa. Nhưng trong lòng, nàng biết trận chiến này chưa kết thúc. Lãnh Vân Phi đã mất đi Bạch Linh Nhi, nhưng nàng ta sẽ không dừng lại. Tô Mạn Nhi siết chặt tay, ánh mắt sáng rực. Tỷ tỷ, ngươi muốn đấu với ta? Được thôi, ta sẽ khiến ngươi mất tất cả. Chương 4, Hoàng hậu đăng cơ. Trong Chiêu Hoa điện, ánh nắng buổi sáng len qua những tấm rèm lụa, rải những mảng sáng ấm áp lên khuôn mặt Tô Mạn Nhi. Nàng ngồi bên bàn, tay nhẹ nhàng đặt lên bụng, nơi một sinh mệnh nhỏ bé đang hình thành. Từ Thái y đã xác nhận tin vui ấy chỉ vài ngày trước, sau khi nàng kiên trì dùng thuốc điều dưỡng để khắc phục tác hại của tức cơ hoàn. Nương nương, long thai đã ổn định, ông nói, giọng đầy vui mừng. Tô Mạn Nhi mỉm cười, nhưng nước mắt lặng lẽ lăn dài trên má. Kiếp trước, nàng bị tước đi cơ hội làm mẹ, nhưng kiếp này, nàng đã giành lại tất cả, không chỉ bằng may mắn, mà bằng sự kiên cường và toan tính. Niềm vui mang thai lan tỏa khắp hậu cung, nhưng Tô Mạn Nhi không để nó làm mờ lý trí. Nàng biết, Lãnh Vân Phi đang ở Võ An hầu phủ, với bụng bầu giả tạo để củng cố vị thế. Tin tình báo từ tay mắt nàng đã xác nhận, Lãnh Vân Phi dùng gối lót và dược liệu để tạo ảo giác mang thai, nhằm che đậy sự thất bại trong việc sinh con thật sự. Tô Mạn Nhi siết chặt tay, ánh mắt lóe lên tia sáng lạnh lẽo. Tỷ tỷ, ngươi từng ép ta uống tức cơ hoàn, giờ ta sẽ khiến ngươi nếm trải nỗi đau mất tất cả. Cơ hội đến trong yến tiệc chúc mừng long thai của nàng, do Huyền Lăng Thiên đích thân tổ chức. Các đại thần, phi tần và thân nhân từ phủ tướng quân đều được mời. Tô Mạn Nhi ngồi bên Huyền Lăng Thiên, y phục lộng lẫy tôn lên vẻ đẹp rạng rỡ, bụng nhỏ khẽ nhô lên như minh chứng cho ân sủng. Tần thị, mẫu thân nàng, ngồi ở vị trí khiêm tốn, nhưng ánh mắt bà tràn đầy tự hào khi nhìn con gái. Ngược lại, Lãnh Vân Phi,
bụng bầu to lớn, ngồi bên mộ Cảnh Hiên với nụ cười gượng gạo. Yến tiệc diễn ra sôi nổi, nhưng Tô Mạn Nhi kín đáo quan sát. Khi Huyền Lăng Thiên đang bàn chuyện triều chính, nàng khẽ ra hiệu cho Từ Thái Y. Ông bước tới, cúi người trần mạch cho nàng trước mặt mọi người, rồi mỉm cười, long thai của Chiêu Nghi nương nương rất khỏe mạnh. Tiếng vỗ tay vang lên, nhưng Tô Mạn Nhi không dừng lại. Nàng quay sang Lãnh Vân Phi, giọng quan tâm, Mục phu nhân cũng đang mang thai, chi bằng để Từ Thái Y trần mạch giúp, để mọi người an tâm. Lãnh Vân Phi tái mặt, vội xua tay, đa tạ Chiêu Nghi nương nương quan tâm, thần phụ đã mời đại phu riêng, thai nhi rất ổn. Nhưng Huyền Lăng Thiên nhướng mày, giọng uy nghiêm, Từ Thái Y là người giỏi nhất, phu nhân nên để ông xem, đây là tấm lòng của trẫm và Chiêu Nghi. Mộ Cảnh Hiên cũng gật đầu, không muốn mất mặt trước triều đình. Lãnh Vân Phi đành ngồi xuống, tay run rẩy khi Từ Thái Y đặt tay lên cổ tay nàng. Sắc mặt Từ Thái Y dần thay đổi, từ nhíu mày đến nghiêm trọng. Ông đứng dậy, quỳ xuống, bệ hạ, Mục phu nhân không hề mang thai. Bụng bà ta chỉ là ảo giác do gối lót và dược liệu. Hơn nữa, cơ thể bà ta yếu nhược, khó lòng giữ thai trong tương lai. Lời nói như sét đánh, cả yến tiệc chìm trong im lặng kinh ngạc. Lãnh Vân Phi ngã ngồi, mặt trắng bệch, mồ hôi lạnh túa ra. Mộ Cảnh Hiên nổi giận, ánh mắt đầy thất vọng, ngươi dám lừa ta? Tô Mạn Nhi che miệng, giả vờ kinh ngạc, Mục phu nhân, sao lại như vậy? Chẳng lẽ là hiểu lầm? Nhưng ánh mắt nàng lướt qua Lãnh Vân Phi đầy mỉa mai. Các đại thần xì xào, tiếng cười khúc khích vang lên từ một số góc. Lãnh Vân Phi quỳ sụp, giọng run rẩy, hầu ra, thần phụ không dám, đó là do lo lắng quá mức. Nhưng Mộ Cảnh Hiên phất tay, sai người đưa bức hưu thư, ngươi về phủ tướng quân đi, ta không cần kẻ lừa dối. Sự sụp đổ của Lãnh Vân Phi như một vở kịch hoàn hảo, khiến Tô Mạn Nhi cảm nhận được niềm vui hả hê len lỏi trong tim. Nàng quay sang Tần Thị, khẽ nắm tay bà dưới bàn. Sau yến tiệc, nàng lợi dụng vị thế Chiêu Nghi để sai người điều tra sổ sách phủ tướng quân. Kết quả không ngoài dự đoán, Mộ Dung phu nhân, đại phu nhân đã tham ô thuế má, dùng của hồi môn không sạch sẽ để phung phí. Huyền Lăng Thiên, sau khi nghe nàng kể về Dạ Minh Châu, vật quý giá mà phủ tướng quân không thể có, đã ra lệnh tra xét. Chỉ vài ngày sau, Mộ Dung phu nhân bị nhốt vào đại lao, nhà mẹ đẻ bà ta bị tịch thu tài sản vì hối lộ. Quyền quản gia phủ tướng quân rơi vào tay Tần Thị, người mẹ hiền lành giờ đây có tiếng nói vững chắc. Tần Thị được đón vào cung gặp Tô Mạn Nhi, ánh mắt bà rạng rỡ, "Mạn Nhi, con đã làm được. Nương không còn phải chịu chèn ép nữa." Tô Mạn Nhi ôm mẹ, nước mắt lăn dài, "Nương, đây là những gì con nợ người. Từ nay, phủ tướng quân sẽ là của chúng ta." Hạnh phúc của Tô Mạn Nhi không chỉ dừng ở báo thù. Mỗi đêm, Huyền Lăng Thiên đến Chiêu Hoa Điện, ngón tay chàng nhẹ nhàng vuốt ve bụng nàng. "Long thai này, trẫm sẽ coi như báu vật." Chàng thì thầm, ánh mắt đầy ôn nhu. Tô Mạn Nhi tựa vào lòng chàng, cảm nhận sự ấm áp lan tỏa. Nàng từng toan tính để tiếp cận chàng, nhưng giờ đây, tình cảm ấy đã trở nên chân thật. "Bệ hạ, thần thiếp sẽ sinh một hoàng tử khỏe mạnh cho người," nàng nói, giọng đầy hy vọng. Lãnh Vân Phi nay trở về phủ tướng quân, trốn trong lòng Mộ Dung phu nhân, nhưng bà ta cũng đang đối mặt với hình phạt. Nàng ta nhìn ra ngoài cửa sổ, ánh mắt đầy oán hận, nhưng không còn cách nào lật ngược tình thế. Tô Mạn Nhi, từ một thiếu nữ bị khinh miệt, giờ đã trở thành người chiến thắng, với long thai trong bụng và quyền lực trong tay. Nàng sờ lên bụng, mỉm cười, "Kiếp này, ta đã lấy lại tất cả, và hạnh phúc này, không ai có thể cướp đi." Chiêu Hoa Điện giờ đây rực rỡ hơn bao giờ hết, được trang hoàng bằng những tấm lụa đỏ thắm và hoa phượng vĩ nở rộ. Tiếng khóc trẻ thơ vang lên trong không gian, như khúc nhạc ngọt ngào xua tan mọi u ám của hậu cung. Tô Mạn Nhi nằm trên giường, mái tóc đen dài xõa ra như suối mực, gương mặt nhợt nhạt nhưng ánh mắt sáng ngời niềm vui. Bên cạnh nàng, một tiểu hoàng tử nhỏ bé đang ngủ yên trong nôi, đôi má hồng hào như cánh hoa đào. Từ Thái Y đứng cạnh, cúi đầu mỉm cười, "Chúc mừng nương nương, tiểu hoàng tử khỏe mạnh, là phúc khí của hoàng thất." Tô Mạn Nhi sờ lên má đứa trẻ, nước mắt lặng lẽ rơi. Kiếp trước, nàng đã mất đi cơ hội làm mẹ vì viên tức cơ hoàn mà Lãnh Vân Phi ép nàng uống. Nhưng kiếp này, nàng không chỉ sinh được hoàng tử, mà còn trở thành niềm hy vọng của cả vương triều. Nàng thì thầm, giọng run rẩy, "Triệt Nhi, con là ánh sáng của nương." Huyền Minh Triệt, cái tên nàng đặt cho con, mang ý nghĩa thông minh và sáng suốt, như lời hứa rằng đứa trẻ này sẽ là tương lai của vương triều. Huyền Lăng Thiên bước vào, hoàng bào rực rỡ tôn lên khí thế uy nghiêm, nhưng ánh mắt chàng dịu dàng như ánh trăng khi nhìn nàng và tiểu hoàng tử. Chàng ngồi xuống bên giường, ngón tay khẽ vuốt ve má nàng. "Mạn Nhi, nàng đã vất vả rồi." Giọng chàng trầm ấm, chứa đựng sự chân thành khiến trái tim nàng rung lên. Nàng mỉm cười, nắm lấy tay chàng, "Bệ hạ, thần thiếp chỉ mong con chúng ta lớn lên khỏe mạnh, bình an." Huyền Lăng Thiên siết chặt tay nàng, ánh mắt lấp lánh. "Không chỉ bình an, Triệt Nhi sẽ là thái tử của vương triều, còn nàng sẽ là hoàng hậu của trẫm." Lời nói của chàng như sấm vang, khiến các cung nữ trong điện đồng loạt quỳ xuống. Tô Mạn Nhi ngẩn ra, đôi mắt mở to. "Bệ hạ, thần thiếp." Nàng chưa kịp nói hết, Huyền Lăng Thiên đã đặt một ngón tay lên môi nàng, mỉm cười, "Nàng xứng đáng. Từ ngày nàng múa dưới ánh trăng ở Tự Miếu, trẫm đã biết nàng là người duy nhất có thể đứng bên trẫm." Ngày sắc phong hoàng hậu diễn ra trong sự náo nhiệt của cả kinh thành. Triều đình vang lên tiếng trung đồng, dân chúng đổ ra đường, tung hô vị hoàng hậu trẻ tuổi với tài hoa và phẩm đức vẹn toàn.
Tô Mạn Nhi trong bộ lễ phục phượng bào lộng lẫy bước lên đại điện, mỗi bước chân vững chãi như minh chứng cho hành trình từ một thứ nữ bị khinh miệt đến ngôi vị mẫu nghi thiên hạ. Huyền Minh Triệt, tiểu hoàng tử, được sắc phong làm thái tử ngay trong ngày ấy, trở thành niềm hy vọng của vương triều. Nhưng hạnh phúc của Tô Mạn Nhi không chỉ nằm ở vinh quang. Nàng chưa bao giờ quên những nỗi đau kiếp trước, và giờ đây, nàng đã sẵn sàng khép lại chương cuối của kế hoạch trả thù. Lãnh Vân Phi, sau khi bị Mộ Cảnh Hiên hưu bỏ vì giả mang thai, đã trở về phủ tướng quân trong tủi nhục. Mộ Dung phu nhân, đại phu nhân cũng bị giam trong đại lao vì tội tham ô. Nhưng Tô Mạn Nhi không dừng lại ở đó. Nàng biết, để Lãnh Vân Phi thật sự nếm trải nỗi đau, nàng cần đánh vào thứ mà nàng ta trân quý nhất, lòng kiêu hãnh. Nàng sai người gửi một phong thư đến phủ tướng quân, giả danh một người bạn cũ của Lãnh Vân Phi. Trong thư, nàng tiết lộ rằng Tô Mạn Nhi đã biết về việc Lãnh Vân Phi ép nàng uống tức cơ hoàn kiếp trước, và nay, với tư cách hoàng hậu, nàng sẽ không truy cứu, nhưng yêu cầu Lãnh Vân Phi quỳ trước phủ tướng quân 3 ngày 3 đêm để tạ tội. Nếu không, phủ tướng quân sẽ bị điều tra thêm vì những khoản nợ chưa rõ nguồn gốc. Lãnh Vân Phi nhận thư, ánh mắt đỏ ngầu vì căm hận, nhưng nàng ta không còn đường lui. Trước cổng phủ tướng quân, dưới ánh mắt tò mò của dân chúng, Lãnh Vân Phi quỳ xuống, y phục lộng lẫy xưa kia giờ chỉ là một chiếc áo vải thô. Nàng ta cúi đầu, từng lời thì thầm của dân chúng như mũi dao đâm vào lòng kiêu hãnh của nàng ta. Nhìn kìa, trưởng nữ phủ tướng quân giờ thành ra thế này. Nghe nói nàng ta ghen ghét với hoàng hậu nên mới bị hưu. Những lời ấy khiến Lãnh Vân Phi run rẩy, nước mắt lan dài, nhưng nàng ta không dám ngẩng đầu. Mộ Dung phu nhân từ trong đại lao nhận được tin về con gái, chỉ biết ôm mặt khóc nức nở. Bà ta từng là người đàn bà quyền lực, chèn ép Tần Thị và Tô Mạn Nhi, nhưng giờ đây, bà ta chỉ là một kẻ tù tội, không còn ai để nương tựa. Tô Mạn Nhi khi nghe tin này, chỉ mỉm cười nhẹ. Nàng không cần phải rớt chít ai, không cần đổ HP. Sự sụp đổ của kẻ thù, đôi khi chỉ cần một đòn đánh vào lòng kiêu hãnh là đủ. Trong Chiêu Hoa điện, Tô Mạn Nhi ngồi bên nôi của Huyền Minh Triệt, tay nhẹ nhàng đung đưa. Tần Thị được mời vào cung, giờ đã là người quản gia phủ tướng quân, với nụ cười rạng rỡ chưa từng có. Mạn Nhi, con đã làm được. Nương chưa bao giờ dám mơ đến ngày này, bà nói, giọng nghẹn ngào. Tô Mạn Nhi nắm tay mẹ, ánh mắt ấm áp. Nương, đây là điều con hứa với người. Từ nay, không ai có thể chèn ép chúng ta nữa. Đêm ấy, Huyền Lăng Thiên đến Chiêu Hoa điện, ôm nàng và tiểu hoàng tử vào lòng. Dưới ánh đèn lồng, bóng dáng ba người như một bức tranh hoàn mỹ. Mạn Nhi, nàng đã khiến trẫm tự hào. Chàng thì thầm, ngón tay khẽ vuốt tóc nàng. Tô Mạn Nhi tựa vào lòng chàng, cảm nhận hơi ấm lan tỏa. Nàng nhớ lại hành trình của mình, từ một thiếu nữ bị khinh miệt đến tự miếu lạnh lẽo, rồi hậu cung đầy sóng gió. Mỗi bước đi, nàng đều mang theo nỗi đau và toan tính, nhưng giờ đây, nàng đã tìm thấy hạnh phúc thật sự. Nàng ngẩng đầu, nhìn vào mắt Huyền Lăng Thiên, giọng nhẹ nhàng, bệ hạ, thần thiếp từng nghĩ tất cả chỉ là kế hoạch để trả thù và sinh tồn. Nhưng giờ đây, ở bên người và Triệt Nhi, thần thiếp mới biết thế nào là hạnh phúc. Huyền Lăng Thiên mỉm cười, hôn nhẹ lên trán nàng. Nàng là hoàng hậu của trẫm, mãi mãi là ánh trăng trong lòng trẫm. Dưới ánh trăng treo cao ngoài cửa sổ, Tô Mạn Nhi ôm con, tựa vào lòng Huyền Lăng Thiên, cảm nhận sự bình yên chưa từng có. Lãnh Vân Phi và Mộ Dung phu nhân đã trả giá, Tần Thị lấy lại vị thế, và nàng, từ một bông hoa dại, giờ đã nở rộ thành phượng hoàng. Hành trình trả thù đã khép lại, nhưng câu chuyện của nàng, câu chuyện về tình yêu, sự kiên cường và hạnh phúc sẽ mãi mãi trường tồn. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, ánh trăng rằm. Dưới ánh trăng rằm tròn đầy, cung điện hoàng hậu, Phượng Nghi cung, lấp lánh như được sắt bạc. Những ngọn đèn lồng đỏ treo cao, đung đưa trong gió đêm, tỏa ra ánh sáng ấm áp hòa quyện với ánh trăng mát lành. Tô Mạn Nhi đứng bên lan can, đôi tay nhẹ nhàng vuốt mái tóc đen dài, ánh mắt hướng về khu ngự hoa viên nơi tiểu hoàng tử Huyền Minh Triệt đang chơi đùa. Đứa trẻ 3 tuổi, với đôi má hồng hào và đôi mắt sáng như sao, đang chạy nhảy, tay cầm một chiếc đèn lồng nhỏ hình hoa sen, miệng cười khanh khách. Triệt Nhi, chậm thôi, cẩn thận ngã. Tô Mạn Nhi gọi, giọng dịu dàng nhưng không giấu được sự cương chiều. Huyền Minh Triệt quay lại, khuôn mặt nhỏ nhắn rạng rỡ, giơ chiếc đèn lồng lên. Nương, con muốn thả đèn cho phụ hoàng. Đèn này sáng lắm, phụ hoàng sẽ thích. Tô Mạn Nhi mỉm cười, bước xuống bậc thềm, cúi người ôm lấy con trai. Được, nương sẽ cùng con thả đèn, nhưng phải đợi phụ hoàng đến nhé. Huyền Lăng Thiên từ sau một cây ngô đồng lớn bất ngờ bước ra, hoàng bào giản dị nhưng khí chất vương giả vẫn không thể che giấu. Chàng cúi xuống, bế Huyền Minh Triệt lên vai, giọng trầm ấm, Triệt Nhi muốn thả đèn cho trẫm. Vậy để trẫm xem, đèn của thái tử có sáng bằng ánh trăng không? Tiểu hoàng tử cười lớn, ôm lấy cổ cha, chiếc đèn lồng nhỏ đung đưa trong tay, ánh sáng nhấp nháy như phản chiếu niềm vui của cả gia đình. Tô Mạn Nhi nhìn cảnh tượng ấy, lòng tràn đầy ấm áp. 3 năm kể từ ngày nàng được sắc phong hoàng hậu, cuộc sống của nàng đã thay đổi hoàn toàn. Từ một thiếu nữ bị khinh miệt, chịu đựng đau khổ và toan tính, nàng giờ đây là mẫu nghi thiên hạ, với một người chồng yêu thương và một đứa con thông minh. Nhưng hơn cả, nàng đã học được cách buông bỏ hận thù, để trái tim mình mở ra cho hạnh phúc thật sự. Đêm rằm Trung thu, cả cung đình tổ chức yến tiệc, nhưng Huyền Lăng Thiên từ chối tham gia để ở lại Phượng Nghi cung cùng nàng và Triệt Nhi. Chàng đặt tiểu hoàng tử xuống, dẫn hai mẹ con ra hồ sen trong ngự hoa viên.
Những chiếc đèn lồng hoa sen được cung nhân thả xuống mặt hồ, trôi lững lờ, ánh sáng lung linh như những vì sao lạc. Huyền Minh Triệt hào hứng chạy đến, kéo tay Tô Mạn Nhi. "Nương, con muốn thả đèn, nương giúp con." Nàng cười, cúi xuống cùng con trai đặt chiếc đèn lồng nhỏ xuống nước, ánh mắt dịu dàng dõi theo nó trôi đi. Huyền Lăng Thiên đứng bên cạnh, ánh mắt không rời khỏi nàng. "Mạn Nhi, nàng có nhớ đêm ở Tự Miếu, khi nàng múa dưới ánh trăng không?" Giọng chàng trầm thấp, mang theo chút hoài niệm. Tô Mạn Nhi khựng lại, đôi má khẽ ửng hồng. Nàng quay sang chàng, mỉm cười, "Bệ hạ, làm sao thần thiếp quên được. Đêm ấy, thần thiếp chỉ muốn thu hút ánh mắt người, nhưng không ngờ, chính người đã khiến trái tim thần thiếp dao động." Chàng nắm lấy tay nàng, ngón tay đan chặt, hơi ấm lan tỏa. "Trẫm cũng không ngờ, một cô gái nhỏ ở Tự Miếu lại có thể khiến trẫm không thể rời mắt. Mạn Nhi, nàng không chỉ là hoàng hậu, mà còn là ánh trăng của trẫm." Lời nói của chàng khiến Tô Mạn Nhi ngẩn ngơ, tim đập nhanh như thuở ban đầu. Nàng tựa đầu vào vai chàng, thì thầm, "Bệ hạ, có người và Triệt Nhi bên cạnh, thần thiếp đã có cả thiên hạ." Huyền Minh Triệt không hiểu những lời tình tứ của cha mẹ, chỉ chăm chú thả thêm một chiếc đèn lồng nữa, miệng líu lo, "Nương, phụ hoàng, đèn này là con cầu phúc cho cả nhà mình." Tô Mạn Nhi cười lớn, kéo con trai vào lòng, hôn lên má cậu bé. "Triệt Nhi ngoan, phúc khí của con sẽ che chở cho chúng ta mãi mãi." Khi ánh trăng chiếu rọi, Tô Mạn Nhi bất giác nhớ lại hành trình của mình. Nàng từng sống trong hận thù, từng toan tính từng bước để trả thù Lãnh Vân Phi và Mộ Dung phu nhân. Lãnh Vân Phi, sau 3 ngày quỳ tạ tội trước phủ tướng quân, đã rời kinh thành, sống ẩn giật ở một thôn nhỏ, không còn ai nhắc đến tên nàng ta. Mộ Dung phu nhân, sau khi ra khỏi đại lao, đã mất hết quyền lực, sống cô độc trong một góc phủ tướng quân. Tần Thị, mẹ nàng, giờ là người quản gia được kính trọng, thường xuyên vào cung thăm nàng và Triệt Nhi, mỗi lần đều mang theo những món điểm tâm mà nàng yêu thích từ nhỏ. Nhưng điều khiến Tô Mạn Nhi trân quý nhất không phải là chiến thắng trước kẻ thù, mà là sự trưởng thành trong trái tim mình. Nàng từng nghĩ rằng trả thù là tất cả, nhưng khi nhìn Huyền Minh Triệt cười đùa và cảm nhận hơi ấm từ Huyền Lăng Thiên, nàng nhận ra, hạnh phúc thật sự là những khoảnh khắc giản dị như thế này. Nàng đã học được cách tha thứ, không phải cho Lãnh Vân Phi, mà cho chính mình, để trái tim nàng không còn bị giam cầm bởi hận thù. "Mạn Nhi, nàng đang nghĩ gì?" Huyền Lăng Thiên khẽ hỏi, kéo nàng khỏi dòng suy tư. Nàng mỉm cười, ánh mắt sáng như ánh trăng. "Thần thiếp nghĩ, nếu không có những ngày tháng ở Tự Miếu, không có những sóng gió ở hậu cung, có lẽ thần thiếp sẽ không biết trân quý hạnh phúc hôm nay." Chàng siết chặt tay nàng, giọng trầm ấm, "Vậy thì, trẫm cảm tạ những sóng gió ấy, vì đã mang nàng đến bên trẫm." Đêm ấy, cả gia đình 3 người ngồi bên hồ sen, cùng nhau thả đèn lồng và ngắm trăng. Huyền Minh Triệt, mệt mỏi sau khi chơi đùa, ngủ thiếp đi trong lòng Tô Mạn Nhi. Nàng nhẹ nhàng ôm con, tựa vào vai Huyền Lăng Thiên, cảm nhận sự bình yên lan tỏa. Ánh trăng rằm chiếu xuống, như chứng nhân cho câu chuyện của nàng, từ một bông hoa dại kiên cường đến phượng hoàng rực rỡ, và giờ đây là một người mẹ, một người vợ, sống trong hạnh phúc trọn vẹn. Khi cung nhân dọn dẹp ngự hoa viên, Tô Mạn Nhi khẽ hát một khúc dân ca, giọng nhẹ nhàng như gió thoảng, du Huyền Minh Triệt ngủ say. Huyền Lăng Thiên nhìn nàng, ánh mắt tràn đầy yêu thương. "Mạn Nhi, nàng hát hay như khi múa dưới ánh trăng. Triệt Nhi lớn lên, nhất định sẽ giống nàng." Nàng cười, thì thầm, "Thần thiếp chỉ mong con giống bệ hạ, mạnh mẽ và nhân từ." Dưới ánh trăng rằm, Phượng Nghi cung ngập tràn tiếng cười và hơi ấm gia đình. Tô Mạn Nhi biết, dù quá khứ có đau thương đến đâu, nàng đã tìm thấy ánh sáng của mình. Và ánh sáng ấy sẽ mãi soi đường cho nàng, cho Huyền Lăng Thiên và cho tiểu hoàng tử bé bỏng của họ. Toàn văn hoàn. Vậy là câu chuyện Thứ nữ phủ tướng quân đã khép lại với những giọt HP, những nụ cười hạnh phúc và một hành trình trưởng thành đầy cảm xúc của Tô Mạn Nhi. Từ một thứ nữ bị khinh miệt, nàng đã trở thành hoàng hậu mẫu nghi thiên hạ, với tình yêu bền vững bên tân đế và tiểu hoàng tử đáng yêu. Các bạn nghĩ sao về cái kết viên mãn này? Lãnh Vân Phi và Mộ Dung phu nhân đã nhận hậu quả xứng đáng, nhưng liệu bạn có muốn một phiên ngoại khác để khám phá thêm về cuộc sống của Tô Mạn Nhi? Hãy để lại bình luận, chia sẻ cảm nhận của bạn và đừng quên nhấn like và subscribe kênh Gác Truyện Nagi để tiếp tục đồng hành cùng những câu chuyện ngôn tình đầy lôi cuốn. Hẹn gặp lại các bạn trong chương trình kể chuyện tiếp theo. Nagi chào tạm biệt.